này người đang dân mà phơi chả khui tập bang bạch chu hay dùng xóm với miên tập bang bạch chu cò xó hai năng sao chả khui dân do tập bang bạch chu dân tập liếc á tắt 500ml สบอใบคามปูให้2 สบอเช่นใบจะเปรี้ยวนะตัดติ๊กsao cho cuối đi dập cà phê tôi giờ lấy xong chặt cho luôn tôi mà một cái này cô bây giờ cũng ăn một tí bật lớn chỗ luôn từ cọ máu từ pi máu này là bài vịt cọ ra rồi tục ban dạ tê pi máu á ở vịt cọ hay vịt chả lọ thì là dân cho viên một chặng tật bên trên cho xem lỡ cho quỳ vô rồi đó tụi chị từng ăn thế này ngon tụi nhâm trên tình nạp tụi em một chu chân cho vui gần nạp á
អ្នកនរគ្នាអាចសាកធ្វើញ៉ាំបានជួបគ្នានៅវីដេអូក្រោយទៀតណាបាយបាយ